Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. Falls in love, we'll let her go, and I won't go down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, we'll have it all you. You look so beautiful.
chiều vàng thu rơi, ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Và ngay bên ai cho em yêu cuộc đời, ta chỉ cần giang khắp lối, dù cho những lúc xa rét, dù đêm mùa đông lạnh lùng. Anh đến với ánh mắt bao tình yêu nồng nàn, nụ cười trên môi xua hết âu lo. Em mang đến cuộc đời những phút giây ấm áp, tựa đầu vai nhau dưới ánh nắng muôn vì sao dịu dàng. Như thắp ánh sáng cho tình yêu đôi mình, hòa nhịp đôi tim ngắn lời yêu thương. Là đôi cánh chim nâng anh bay cùng cuộc đời, là nơi ấm mềm anh tìm trong cơn bão tố. Giang cánh tay đó lấy em vào lòng, em ngờ yêu thương lên chiếc hôn ngọt ngào. Anh lắng nghe tim mình hành vũng ngất ngây tràn dỡ. Nguyện đi với em suốt con đường đời, dù bao khó khăn đang chờ ta phía trước. Vì anh vững tin khi có anh dẫn đường, đặt vào tay anh con tim em cùng cuộc đời. Để anh đưa cho con thuyền mình đến bên bờ yêu thương. Anh vẫn đến dù trời gió mưa giăng khắp lối, dù cho những lúc xa rét, dù đêm mùa đông lạnh lùng. Trên môi xua hết âu lo. Em mang đến cuộc đời những phút giây ấm áp, tựa đầu vai nhau dưới ánh nắng muôn vì sao dịu dàng. Như thắp ánh sáng cho tình yêu đôi mình, hòa nhịp đôi tim ngắn lời yêu thương. Là đôi cánh chim nâng anh bay cùng cuộc đời, là nơi ấm mềm anh tìm trong cơn bão tố. Giang cánh tay đó lấy em vào lòng, em ngờ yêu thương lên chiếc hôn ngọt ngào. Anh lắng nghe tim mình hành vũng ngất ngây tràn dỡ. Nguyện đi với em suốt con đường đời, dù bao khó khăn đang chờ ta phía trước. Vì em vững tin khi có anh dẫn đường, đặt vào tay anh con tim em cùng cuộc đời. Để anh đưa cho con thuyền mình đến bên bờ yêu thương. Là đôi cánh chim nâng anh bay cùng cuộc đời, là nơi ấm mềm anh tìm
mắt duyên cười say, môi hồng tình thắm đôi lòng, mộng vàng chung bóng. Ơi, mảnh đất dâng hương là hương thân lão chung đường vai sát vàng, cùng góp bàn tay thương được sự thống nhất của hai bên gia đình đã bàn tính với nhau. Hôm nay hai gia đình chúng ta tổ chức lễ vô quy và thành hôn cho hai cháu. Đó là lý do buổi lễ vô quy và thành hôn ngày hôm nay. Để mở đầu chương trình, chúng tôi xin thông qua chương trình của lễ vô quy thứ ba nhà gái chặn lễ. Thứ tư, nhà gái giới thiệu cô dâu ra trình diện hai họ. Thứ năm, thứ bảy giới thiệu thành tham dự họ nhà trai. Thứ tám giới thiệu thành thầy tham dự họ nhà gái. Thứ chín thành quốc hòa. Kính thưa họ nhà trai và họ nhà gái, hôm nay được sự thống nhất của hai bên gia đình, gia đình nhà trai chúng tôi đã chọn một ngày làm tháng tốt và được ra cả giờ tốt. Chúng tôi xin đến đây để bật hết liên trình với nhà gái và cho nhà gái chấp nhận. Xin nhà gái chấp nhận cho chúng tôi cả giờ bài trước. Hay mở đầu một câu chuyện mà chúng ta thường nghe và chúng ta nói nhấn chặt là và nhà gái và nhà trai chúng ta để lo chuyện tương lai và hạnh phúc cho hai cháu. Trong hai con cháu chúng ta đã tìm hiểu và yêu thương nhau, hai cháu đã đến với nhau và muốn kết hợp đời sống gia đình trong tình nghĩa vợ chồng. Vậy các chị đại diện nhà gái nhận những lễ vật nhà trai đã đáp ứng.
trước tiên thôi là chào với ba của chú rể mình, và đây là chị Di là chị của bạn chú rể, và tiếp theo đây là em của ba chú rể, và tiếp theo nữa là coi như là biết và có bà con coi như là gia đình và đây là cháu và mẹ và cháu và một số bác o đồng đang đứng rồi, có lẽ là chắc là ở họ cũng đang để tôi sẽ mất rất nhiều thời gian để và được biết lẫn nhau. Mong chờ
trong sang giàu, trực nhận hợp hôn cho đời luôn có nhau, mặn mà làm sao, ôi hạnh phúc biết bao. Hôm nay đám cưới trong sum vầy, hôm nay làm sao? Trong cái chương trình của trao quà thì đứng trước mặt hai họ đây, hai con cũng cố gắng yêu thương nhau và nhường nhịn nhau trong cái cuộc sống đời sống vợ chồng, thì con cũng có một vài ý kiến để cảm ơn ba mẹ của nhà gái. Các cô chào chú chị, toàn thể gia đình, hôm nay chị em, hôm nay là ngày cưới của hai đứa con. Con cảm ơn hai gia đình đã nói, đã đến đây con và con. Con xin chân thành cảm ơn. Đi qua bao nhiêu khó khăn, đi qua bao nhiêu nỗi thăng trầm, đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên, là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình dần. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Oh, oh, oh. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, và giờ hãy hứa trọn đời yêu anh. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình dần. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Wow. Làm bao
vợ anh nhé. Anh sẽ luôn là người che chở mang đến cho em sự bình yên. Tiến hành những thủ tục tiếp giao về với anh.
lại của Nhà Trang. Bây giờ xin mời bố của chú rể và đại diện của Nhà Trang, xin mời đây nhà chú rể. Vì cháu mọi sự đều mới mẻ, cho nên mong sao ba mẹ và bà con họ nhà trai tạo điều kiện nâng đỡ cho cháu học hỏi thêm kinh nghiệm sống. Nói chung hai họ chúng ta đều tập trung cho hai cháu, và hai cháu phải ghi nhận những lời mà cha mẹ hai bên đã gửi gắm cho hai cháu. Hai họ có tận nguyện, và cuối cùng cũng không gì hơn, xin chúc hai cháu được 100 năm hạnh phúc. Xin thay mặt họ nhà ta xin đón nhận lời nhắn nhủ của họ nhà ta. Và kính thưa hai họ, kể từ giờ phút này, Thùy Trâm là chính thức là dâu của gia đình chúng tôi, và cũng là con gái. Đến ông bà mình cũng nói là dâu hiền là rể thảo, dâu hiền là con gái và rể thảo là con trai. Nên kể từ ngày hôm nay, chúng tôi cũng bao gồm kiến thức khi về làm rể với con nhà. Và để được cái sự mà hoàn thiện tốt hơn nữa thì các cháu giàu sau nó cũng còn tuổi còn ăn còn chơi, cho nên có gì đó các ông các bác các bà cố gắng vun đắp giống như lời của nhà gái nói là chúc cho hai đứa trăm năm, và đó là điều mà làm cha làm mẹ không ai mong muốn hơn. Xin một lần nữa xin thật là cảm ơn. Đầu tiên thì chúng tôi xin hai họ và hai cháu. Đó là bởi vì ở trong quà hơi nhiều cho nên hơi lâu trao dùng cho chị Hồng và Thọ Thắng ở Đắk Lắk trong ngày này. Và tiếp theo là một con cầu ở bên Mỹ, đó là Cần Tiến, cũng không về được cho nên chúng có là quà về chúc mừng của hai cháu. Bây giờ tôi xin trao lại đó là cầu Tiến, và một cầu nữa đó là Hùng. Hôm thì đặc biệt cái là có trăm rưỡi thôi, vì cầu hôn đó là chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc, cho nên cầu hôn là như thế. Trăm năm vui. Và khi mà trên xe vừa đến đưa dâu tại đây, tôi cũng nhận được một cái tin mừng từ bên kia gửi về, cũng không kịp có phong bì, đó là của chị Liễu gửi về để chúc mừng hai cháu. Đó là để họ nhà những ngọt sau khi tới nhà nội xuất thân của mình, vì đường môi trường về là cũng đậm hết rồi.
và đặc biệt từ nghe nói tiếng của cháu thì thấy từ bên Mỹ chỉ có con về đỡ toàn hơn. Cảm ơn anh chị. Chúc mừng hạnh phúc
nhạc sống sinh nhạc vui quá vui tiệc cưới mừng khi nương sánh đôi lễ ra mắt tay trong tay chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa tận rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người cũng trăm năm thắm duyên nồng mãi bên nhau trong con đầy đàn dùng tiếng cười em quá vui là dư thơm nồng nào ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời lọ thủy tinh có những vì sao phá lên
chiều mến. Em tặng anh bờ cát em có viết tên hai chúng mình. Anh tặng em mặt biển đêm có những vì sao lung linh. Sóng ngày xưa khi mới quen cũng những vì sao ấm êm. Dìu anh đến, dìu em đến gần bên. Từ đây đôi ta sẽ nhau giống như anh pha lê nhiệm màu và trong tim mãi khắc sâu hình bóng. Từ đây trong tim chỉ có nụ cười với ánh mắt pha lê rạng ngời, rồi hai ta đi hết con đường tình yêu. Chiều mê em tặng anh bờ cát em có viết tên hai chúng mình. Anh tặng em mặt biển đêm có những vì sao lung linh. Sóng ngày xưa khi mới quen cũng những vì sao ấm êm. Dìu anh đến, dìu em đến gần bên. Từ đây đôi ta sẽ bên nhau giống như anh pha lê nhiệm màu và trong tim mãi khắc sâu hình bóng. Từ đây trong tim chỉ có nụ cười với ánh mắt pha lê rạng ngời, rồi hai ta đi hết con đường tình yêu. Từ đây đôi ta sẽ mãi bên nhau giống như anh pha lê nhiệm màu và trong tim. Với ánh mắt pha lê rạng ngời, rồi hai ta đi hết con đường tình yêu.
tử vi. Yêu và được yêu, đó là điều hạnh phúc lớn lao mà tạo hóa cuộc sống đã dành tặng cho chúng thầy Việt Đức và cộng đồng trung tâm. Và ngay giờ đây, trong không gian sang trọng lãng mạn của trung tâm và về từng người Minh Châu Điện, quý vị hãy dành đôi tràng pháo tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón chú đệ Việt Đức và cô dâu Thùy Trâm. Thay mặt gia
gia đình xin cảm ơn sự quan tâm tiếp đón và tổ chức tiệc cưới tại cái nhà hàng này. Và trong cái bất kỳ một lễ cưới nào chắc chắn cũng không có những cái điều thiếu sót xảy ra. Cho nên mong có gì đó thì mong tất cả bà con hai họ quý vị bình tĩnh tha thứ. Một lần nữa xin kính chào, xin chúc tất cả sức khỏe. Chúc mừng chân thành diệu chúc của những đám chân thành đối với Việt Đức và người trong từ thuở tôi nằm đôi cho đến lúc tử thần là đắc lớn. Vậy trong ngày hạnh phúc nhất của cuộc đời mình, Việt Đức và người trong sẽ đem những chén rượu nghĩa, rượu hiếu đến những đám chân thành để tỏ lòng tôn kính và hiếu thảo. Chúng ta hãy cùng nâng lên để một lần nữa chúc mừng cho Việt Đức và Trung Tâm ngày hôm nay. Tuyên truyền đã cần biến mơ, chúc cho các bạn kiến từ trở đời. Nào, 1, 2, 3. The beauty of the love paints rainbows and
Thank you.
Thank you.
khiêu vũ em như vầng sao sáng xa khơi à sáng ngời à ha. Đêm nay em muốn nghe những lời ân ái êm êm à êm êm à ha. Em nghe anh nói yêu em dài lâu nhé anh ơi à lâu dài. Em mong chờ chiếc áo tươi màu em đã chọn kỹ, một chiếc áo rực rỡ em vừa thêu. Em mong chờ chiếc áo ấy cũng như là mái tóc mềm rũ được mơn trơn dưới tay người. À ha, khi đêm buông xuống em hay thường mơ ước xa xôi à. Em mơ, à ha, em mơ em sẽ mang lụa là em xinh em tươi nhất ôi nơi trần gian cho em khiêu vũ trong cuộc đời tiền. Trong